Vì sao Đả Cẩu Bổng Pháp là môn võ trấn phái nổi tiếng của cái bang mà Kiều Phong một mực không bao giờ sử dụng tuyệt kỹ này? Cái bang trong các tiểu thuyết kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung là một trong những bang phái đứng đầu thiên hạ. Trong Thiên Long Bát Bộ, Anh Hùng Xà Điêu và Thần Điêu Hiệp Lữ, cái bang xưng hùng cùng với các phái như Thiếu Lâm và Minh Giáo. Dưới sự lãnh đạo của Kiều Phong, trong Thiên Long Bát Bộ, cái bang nhận trọng trách chuyên làm tai mắt tình báo giúp nhà Tống chống ngoại xâm. Cái bang khi đó nhờ được Kiều Phong dẫn dắt đã lập được vô số công trạng to lớn cho võ lâm Trung Nguyên và Đại Tống. Lực lượng của cái bang lên tới hơn 60 người ở thời điểm đó. Đáng tiếc rằng, Kiều Phong chết sớm nên cái bang mất đi bang chủ và mất đi vị thế ban đầu. Sau này khi Hồng Thất Công lên nắm quyền thì cái bang mới dần khôi phục danh tiếng năm xưa. Tiếp đó, khi Hoàng Dung, nữ bang chủ đầu tiên của cái bang lên tiếp quản, thì bang phái này đã liên tiếp lập được nhiều đại công và lấy lại được danh tiếng trên giang hồ. Cái bang sở dĩ có thể thống lĩnh giang hồ đương nhiên không thể không kể đến hai tuyệt kỹ trấn phái vô song, được truyền lại qua nhiều đời là Hàng Long Thập Bát Chưởng và Đả Cẩu Bổng Pháp. Trong Thiên Long Bát Bộ, Kiều Phong đã đưa Hàng Long Thập Bát Chưởng thành chưởng pháp danh bất hư truyền. Theo Kim Dung, chưởng pháp này của Kiều Phong bao hàm tinh hoa của Nho gia và Đạo giáo và đã đạt tới cảnh giới vĩnh viễn bất bại. Kiều Phong là người duy nhất sử dụng Hàng Long Thập Bát Chưởng đến độ xuất chiêu thần tốc. Trong chớp mắt đã xuất ra 3 chiêu với kình lực như sóng thần. Phạm vi lên tới 10 trượng, khiến cho các cao thủ đương thời phải khiếp sợ. Như đã nêu ở trên, ngoài Hàng Long Thập Bát Chưởng, Đả Cẩu Bổng Pháp cũng là một môn võ học trấn phái của cái bang. Đả Cẩu Bổng Pháp chỉ có thể truyền cho bang chủ, do bang chủ đời trước truyền lại cho người kế nhiệm. Môn bổng pháp này phải dùng chung với bảo vật trấn bang là Đả Cẩu Bổng. Kỳ thực, Đả Cẩu không phải hoàn toàn là ý đánh chó mà còn là đánh kẻ ác nữa. Đả Cẩu Bổng Pháp có 36 chiêu. Mỗi chiêu có rất nhiều thức biến hóa khác nhau tạo thành các chiêu thức mạnh mẽ vô song. Đả Cẩu Bổng Pháp dựa trên 8 tự quyết là buộc, đập, trói, đâm, khiêu, dẫn, khóa, xoay. Dựa vào thực lực của địch thủ, người sử dụng Đả Cẩu Bổng Pháp sẽ sử dụng một trong 8 khẩu quyết để đánh lại. Điểm lợi hại của Đả Cẩu Bổng Pháp là từ chiêu thức biến ảo tinh vi, mà khiến cho người có võ công kém hơn đối thủ cũng có thể chiến thắng. Trong Thần Điêu Hiệp Lữ, Dương Quá được Hồng Thất Công truyền cho bộ bổng pháp này. Nhờ có sức mạnh của Đả Cẩu Bổng Pháp, Dương Quá đã đánh cho Kim Luân Pháp Vương không có cách nào chống trả. Và Hoàng Dung chính là người đã luyện thành và trở thành cao thủ Đả Cẩu Bổng Pháp. Thậm chí, ngay cả Lý Mạc Sầu với võ công siêu phàm, xuất thân từ phái Cổ Mộ cũng không thể đánh trả lại Hoàng Dung. Đả Cẩu Bổng Pháp cũng nhờ có Hoàng Dung mới được các nhân sĩ giang hồ biết đến rộng rãi. Tại sao Kiều Phong không dùng Đả Cẩu Bổng Pháp? Tuy nhiên, Đả Cẩu Bổng Pháp mạnh như vậy nhưng Kiều Phong chưa bao giờ sử dụng môn võ này. Tại sao lại như vậy? Có người hâm mộ tiểu thuyết kiếm hiệp của Kim Dung nói rằng, bởi Kiều Phong vốn là người có tính khí cứng rắn, mạnh mẽ, nên anh ta phù hợp dùng Hàng Long Thập Bát Chưởng hơn là Đả Cẩu Bổng Pháp. Ngoài ra, với trình độ sử dụng Hàng Long Thập Bát Chưởng của Kiều Phong, thì chỉ riêng tuyệt kỹ đó đã đủ để trở thành đại cao thủ võ lâm rồi. Vì vậy, chàng ta không cần tới Đả Cẩu Bổng Pháp. Thế nhưng, đây không phải là nguyên nhân chính. Trên thực tế, việc Kiều Phong không sử dụng Đả Cẩu Bổng Pháp để đối phó với kẻ địch là vì xuất thân của anh ta. Vốn dĩ, Kiều Phong là con nuôi của nhà họ Kiều. Sau đó bái Huyền Khổ đại sư của Thiếu Lâm và Uông bang chủ của cái bang làm sư phụ. Nhờ có năng khiếu bẩm sinh, Kiều Phong đã trở thành một đại cao thủ võ lâm và làm bang chủ cái bang. Khi đang là bang chủ cái bang thì bí mật về thân thế của Kiều Phong bị lộ. Kiều Phong thực ra mang họ Tiêu, thuộc dòng dõi Khiết Đan, được coi như kẻ thù của người Tống. Kể từ đó, Kiều Phong rời cái bang và chọn cách đi truy tầm lại bí mật thân thế của mình. Chúng ta vẫn biết Kiều Phong là một người chính trực, thẳng thắn. Vì thế, anh ta chắc chắn sẽ không sử dụng Đả Cẩu Bổng Pháp, môn võ trấn phái của cái bang khi chiến đấu. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share
và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.